chú bác nha, bạn xa nha. Chúc tất cả một ngày mới thật là nhiều sức khỏe nha. Nay thì ông cũng vào rừng để mình tìm kiếm bắt cua biển. Cái đường đi này nó đít chặt đít trần, tối thui à, lá đồ nó rã tùm lum hết. Thì Đăng cũng xin chúc tất cả cô dì chú bác các bạn xa sức khỏe nha, thành công nha. Giờ Đăng mời cô dì chú bác cùng theo chân của Đăng để mình trải nghiệm vào cái khu rừng ngày mưa bão, xem coi mình thu hoạch những gì. Hy vọng là sẽ có cua. Sáng mơ cũng có ai đi dồi nữa. Người đi mới luôn. Đi vô đây thử dừa. Ngoài dừa này già nè, có ruột nè. Dừa nước quá đã luôn. Rồi, giờ mình sẽ đi thôi. Chú đi tới đây đang phát hiện cái con cua nó bò nè, không biết nó bị lớn nè. Nó bò đi đâu nữa. Chui vô đây nè. Nó đi hướng nào? Đúng rồi, nó nằm ở đây đi vậy. Vô đây thì tới thui rồi. Rồi tới đây là mất dấu luôn rồi. Vô tới đây mất dấu rồi. Đây thì nó quá tối. Cua này chắc mình kiếm không ra nổi nó quá. Tối quá mà bò quá trời ơi. Rộng quá trời luôn. Xỉa ở đây thôi. Đây nó sáng sáng nè. Đây thì không thấy nó bò. Mũi nó bu quá trời. Dấu nó chiều đây. Hôm nay thì lá này không thấy gì hết. Thấy trong cái lùm lá này nè, nó có cái dấu. Giờ đang cắm cái máy vào đây. Vô đây đang dập đó. Chui này số.
nước. Lết ở trong quá trời luôn mà sao không có nó ta. Tối thui tối mò, bạn không thấy gì hết. Đang dở lá cô chú, đang phát hiện cái kẹp bập dừa mấy anh đây nè. Con hột chưa đang đụng ở trong này. Cái banh ra. Không biết nó hàng nhà gì, sụt sọt xuống khổng luôn đây. Ôi, cua quá, cái dấu bấm bấm nè. Dưới dừa lá được không? Tá lá binh rồi. Lá không à.
Trồng nó dưới đây. Bắt đi. Rồi. Cua này nó khó khăn chút chứ. Dưới đây toàn lá không của chú ơi. Đụng nơi dưới đây nè. Móc nó lên rồi được không? Đụng nó là nó cắn, đụng nó là nó cắn. Đâu mà ở xí lắc léo gì con. Chắc không phải nó quá, con cát quá. Con từ từ ra thử coi. Cắn móc nữa. Con cũng trọng quá. Đòn phụ. Đây. Săn cắn mình của chú ơi. Không có để cái tay vô được. Ngắt à. Bắt cua mệt. Cắn cái móc. Cắn kiểu này là ưa thí càng. Không biết có phải nó không, mà chắc là nó quá. Giờ mình sẽ ra ngoài trống mình chói nó. Có đăng sẽ ghi hình lại cho cô chú bác. Mệt. Còn dây đang chói nó.
cắn lớp nào. Đấy nè. Giờ lá nó mệt. Đây, em đầu tiên của mình. Đi tới đây thì đang gặp cái con cua này. Dấu quá trời này, không biết có ở hay không. Ồ, nè. Từ trên mấy nó mới lết xuống luôn hay gì nè cô chú ơi, nước lớn nè. Hàng trần dần luôn. Đó. Có ở cô chú ơi. Đây, vào đây. Tặng qua đây là đang lụm nữa nè. Quá trời mũi luôn. Ở đây mũi dữ thiệt. Rồi, dùng cái lưng nó luôn chứ. Vừa mới đợi. Ém luôn. Đụng lưng vào thì ém luôn. Rồi, một con. Ôi, con cua cái coi chừng có cặp nữa rồi nha. Con cua cái trước này. Coi chừng có cặp. Đúng rồi, có cặp cô chú ơi. Vậy là cặp. Cặp luôn. Còn nó nằm đâu. À. Cục cục đây mà. À, đang đụng cái lưng của con cua đực à. Em lên luôn. Hên quá. Lại đây mình làm được cặp. Cặp này thì nó không có bự cô chú. Con cua đực chừng 4 lạng nè. Đây, cặp cua. Cặp cua quá đã luôn. Tới đây mình bắt được cặp cua. Đây. Còn con kia nằm đâu rồi? Hôm nay ngày 2 cặp cô chú. Đây. Cua cái nè. Quá tuyệt vời luôn. Giờ đang xé lạc đang chói nó. Đây là con cua đực. Xé lạc đang chói. Đây mày nằm ở đây đi. Nằm im đó đi. Xé 2 cọng lạc. Chói nó. Quá tuyệt vời luôn. Lại đây cái này lụm đựng cặp. Đây không có lạc dừa non, dừa lá già không. Quay nó gãy vô.
Mình sẽ chối nó, chối con cua đực trước. Quá trời muỗi. Tháng này dỗ cặp hay gì, ngày nào mình cũng đi bắt, qua đang bắt được 2 cặp. Bữa trước làm được 2 cặp. Mà bữa trước á, mình làm được 2 cặp mà mình bắt được có 2 con cua đực sại, 2 con cua cái thì nó ốp. Bữa nay thì đang bắt được cặp đầu tiên này thì con cua cái nó cứng luôn mà nó nhỏ. Đây đang chối con cua cái nữa. Tháng này là mình đi bắt cua. Trời thì cũng mưa lâm dâm nè cô chú. Mưa lâm dâm. Đang mới ra đang bắt được có 3 con cua. Mới đầu được có 2 hang 3 con. Hang cặp với con. Trời mưa lâm dâm. Giờ mình sẽ tiếp tục tiến vào cái khu rừng để tìm kiếm tiếp. Vô trong đó thì nó hơi tối nhưng mà mưa nó không có ướt. Đang đi tới đây đang gặp cái hang cua này cô chú. Đừng mà này. Cua này có chắc. Hỏi sao nó biết con, nó mới chạy vô. Trời ơi, đứng thấy nó luôn kìa. Cua chắc cua ốp quá. Tự nhiên nằm đưa 2 càng ra. Biết lắm mà cua ốp. Đó. Cua ốp sọt. Cua mới lọt đâu hôm qua hôm kia gì. Cua na nhưng mà cắn hơi đau. Đây nó đụng mà cho mình lụm nó. Cắn cũng đau. Xẻ dây đằng chối đó. Cua này mà không chối nó lát nữa nó cắn mình. Chối nó thôi. Chối em lại. Ý nó táp cái ghê không? Táp không? Ý rồi cua. Đúng là con cua nana này khó làm ăn quá. Mình mạnh nó thì mình sợ nó đau. Nhẹ nhẹ thì làm không lợi nó. Bự cái cô chú, 3 lạng á. Giờ trời còn đông rồi đó.
về mình sẽ nấu ngót đó. Nấu ngót ăn. Giờ thành tắm. Wow, mới giờ bắt có mấy có cua. Mưa 2-3 trận rồi, giờ ông mưa lớn luôn. Giờ ông mưa quá lớn luôn. Cua hay gì đó, hay có mà hay gì đó, hên cái là hang cua. Cái lùng mà vậy nè, cua này ai bắt dầu xuống đây mình tắm. Chỗ này có mưa, che mưa nè. Tắm chỗ này đi. Bác nó lên chỗ khô khô. Đang sẽ quay lại thành quả cho cô dì chú bác mình xem. Gì đó. Cô na này. Đây thì được mấy con. Gỡ gạt lại chút đỉnh. Rồi hết. Được có 4 con cua à cô chú ơi. Theo nha.